Ở Đông Nam Á thì chỉ có 4 nước được miễn visa Trung Quốc, đó là Brunei, Thái Lan, Malaysia và Singapore. Với hộ chiếu Việt Nam, nếu bạn quá cảnh ở sân bay Phú Đông dưới 24 tiếng thì có thể vào tham quan Thượng Hải mà không cần phải xin visa đó, mà đã có dịp ghé qua thành phố này vào một mùa lễ đông nghẹt người. Bây giờ thì mình đang có mặt tại phố Nam Kinh, một trong những cái con đường mua sắm dài nhất trên thế giới. Bước ra khỏi phố Nam Kinh là chúng ta sẽ tới bến Thượng Hải, loạn băng loạn lầu. Qua đây hồi lọt xuống sông luôn. Thấy cả một cái khu phố đông. Rồi đường Nam Kinh này mua sắm gì gọi là hàng thanh lý, hàng chất lượng cao, hàng cao cấp. Phố Nam Kinh không phải đã dài 7-8 cây số rồi. Một cái con đường mua sắm rất là dài như vậy mà toàn là đi bộ thôi nha. Dễ xài không? Dễ xài không? Bình thường. Ở đây đông lắm. Một cái cảnh tượng rất là quen thuộc ở Thượng Hải này, đó chính là vì quá đông người nên cảnh sát phải dàn hàng ngang, nắm tay nhau để mà phân luồng giao thông. Người ta đi như mắc cưỡi, người này dính người kia chùm nhau, quá đông rồi. Ôi quá trời tòa nhà cao tầng như này. Chào mừng đến với Shanghai. Chết mẹ chạy. Công an thổi. Không ngờ là mùa đông ở Thượng Hải là lạnh như vậy luôn. Tưởng là không lạnh hay giờ quá lạnh. Mà ở Trung Quốc rất là sạch nha. Bằng chứng đó chính là chiếc áo của mình nè. Áo khoác này hả? Mua đâu cả tuần, mặc cả tuần đi ngoài đường mà sạch bon à. Trắng bóng à. Không hề bị dính bụi luôn. Nếu mà dính bụi là cái cầu quẹt vậy nè, nó bày hay chay chét ra. Còn ở đây mặc lâu rồi nhưng mà cũng không có bị dơ. Hoa Lục đứng vào danh sách các quốc gia mà kiểm duyệt mạng khắt khe nhất thế giới. Dạo gần đây thì việc hạn chế các nội dung xấu độc được kiểm soát rất là chặt chẽ. Các nhà sáng tạo nội dung như là mukbang, ăn uống thừa mứa phí phạm thực phẩm đã bị cấm. Các nội dung câu view hay là vô bổ đều không lên xu hướng. Trong khi đó thì các nội dung lan tỏa những điều tích cực, ca ngợi văn hóa, tinh thần cộng đồng sẽ được thả tim dù. Các trang mạng Trung Quốc đang chia sẻ rằng những cái đoạn clip do khách Trung Quốc đi trời Tây quay lại. Cái thái độ của lính canh đối với du khách không phải là khách châu Á bị đối xử khiếm nhã đâu, mà nhiều khách còn bị xô đẩy nữa. Ai cũng sốc khi mà thấy lính canh quát, hét, đẩy đạp, thậm chí là đập du khách nữa. Điều này được bàn tán xôn xao ở Đại Lục khi thái độ của lính canh quốc nội được đem ra so sánh với quốc tế. Điều này thì không đại diện cho tất cả. Ý nói ở đây về việc phiên bản TikTok nội địa của Trung Quốc đang lên xu hướng nội dung thế nào, nhất là sự thân thiện của các anh lính canh Thượng Hải đang được rất tán dương. Đi theo hai thị vệ chuẩn bị đổi ca. Đây là mấy anh chàng lính gác ở đường Nam Kinh Lộ cao ráo được dân tình rất là săn đón để chụp ảnh. Có những người đứng chụp hình mà đứng sát cháy luôn. Mà hình như là lính ở đây người ta đã quen với việc là du khách xin chụp hình rồi đó. Chen vô gần dữ vậy trời. Nhưng mà ca thấy thì nếu mà có đứng sát quá thì cũng nên xin hỏi một tiếng để tránh làm phiền tới nghĩa vụ của người ta. Vì dù sao thì mấy anh cũng là lính chứ không phải là mẫu. Rồi xong. Mấy anh kia được đi vệ sinh rồi đó, đi đái rồi đó. Nãy giờ mắc lắm mà nhịn. Mùa đông này mắc dữ lắm luôn. Năm 1842 thì nhà Thanh chấp nhận mở cửa các cảng cho phương Tây giao dịch, trong đó có Thượng Hải. Người Tây đến sống nhưng chỉ tuân theo pháp luật của nước họ, không tuân theo pháp luật của nhà Thanh. Mỹ, Anh, Pháp đều có những khu đặc quyền riêng, biến Thượng Hải trở thành một khu thương mại và ăn chơi khét tiếng, tạo nên một bộ mặt phồn hoa đa dạng của một Thượng Hải cổ điển.
的不夜城，花灯起，车声响，歌舞升平。 Ôi đây sân khấu Thiên Cổ Tình Thượng Hải, gì a must see show in lifetime, Shanghai Roman Park. Chỗ nào cũng có tập đoàn Tống Thành này hết trơn, chuyên biểu diễn. Ôi quá đông rồi nè, đông người lắm nha. Nhưng mà hôm nay mùa đông nên chỉ diễn có một suất một ngày thôi. Ôi nhìn như là một cái casino vậy, ở đây rần vậy trời. Đây là chỗ mua vé, đây trên đây người ta có để là 14 giờ biểu diễn. Và đây giá vé là 318 tệ một người. Thôi bây giờ chúng ta đi vô nha. Thượng Hải Thiên Cổ Tình là một cái khu tái hiện lại phong cảnh xưa cũ của Thượng Hải xa xưa. Khu này thì nằm kế bên sông Hoàng Phố. Mình đi tàu điện là khoảng 30 phút là tới. Khu này thì mở cửa từ 10 giờ sáng tới 10 giờ tối nha. Vào khu này thì mọi người sẽ có một cái cảm giác giống như là được sống vào cái thời cổ điển, từ giai điệu nè, không gian trang phục cho tới bảng biểu đều giống như là trong phim Bến Thượng Hải vậy đó. Nếu mà có đi du lịch tạt ngang tới Thượng Hải thì đây cũng là một địa điểm để mọi người cân nhắc đi tới. Ôi mỹ nữ Thượng Hải. Ni hao, mỹ nữ. Ôi đậm chất Thượng Hải luôn, đẹp quá à. Thấy không? Đây chỉ là những cái hoạt động bên lề thôi. Chủ yếu du khách tới đây là để đi coi show. Trước khi vô coi show thì cũng phải có những cái hoạt động giải trí cho du khách ở bên ngoài thế này. Ngoài không khí và trang phục rất là hoài cổ thì một thứ mà mọi người rất thích khi tới đây đó là có thể nghe lại những bài hát xưa cũ. Sau này thì dài 1 tiếng mà nổi bật nhất đó chính là màn xuất hiện của Hứa Văn Cường trong Bến Thượng Hải. Một thanh niên có tinh thần cách mạng bị bắt bỏ tù rồi sau đó trở thành xã hội đen. Cường cực kỳ ghét nên luôn chống đối quân phiệt Nhật Bản. Màn đấu súng trên sân khấu đã làm cho khán giả nhớ lại một bộ phim đình đám một thời. Sau này thì kể về lịch sử 2.000 năm của Thượng Hải, từ lúc hoang sơ hình thành cho tới khi trở thành tinh hoa đông như ngày nay.
Thiệt là một cái không gian Thượng Hải vừa cổ điển mà cũng rất hiện đại, vừa trầm lắng nhưng mà cũng cực kỳ sôi động. Cho đến thời điểm này thì đây chính là khu vui chơi giải trí biểu diễn mới và được đánh giá cao nhất ở Thượng Hải. Để trải nghiệm một Thượng Hải cổ thì đây không phải là một nơi duy nhất, còn một nơi nữa nhất định phải đến, đó chính là Dự Viên. Bây giờ thì chúng ta hãy tới đó nha. Rồi bây giờ thì đi bộ chút xíu trong phố cổ Thượng Hải thì chúng ta sẽ tới quán trà rất là đặc trưng của Thượng Hải. Nhiều lồng đèn lắm luôn á, mỗi lồng đèn là một cái hình thù nha, có rồng, phượng, rồi cá, giống như một vựa hải sản vậy. Còn ở đây chính là lối đi vào Dự Viên. Dự Viên là một cái khu vườn cổ lớn nhất, nổi tiếng nhất ở Thượng Hải này. Ở trong khu phố cổ của Thượng Hải thì có hai nơi nổi tiếng nhất. Một đó chính là Dự Viên này và hai đó chính là Miếu Thần Hoàng. Còn đây là một cái quán trà nằm giữa một cái lòng hồ. Xung quanh là những cái cây cầu xích sắt rất là đặc trưng của kiểu Trung Hoa. Ôi, đây có những cái lồng đèn quá đẹp rồi nè. Mỗi một cái cây, mỗi một cái con như thế này là một cái màu sắc khác nhau. Lồng đèn mà làm bằng vải nha, chứ không phải là bằng giấy đâu, mà uốn lượn rất là tỉ mỉ, nhìn rất là mềm mại luôn. Đây là hình tượng cá chép vượt ngũ môn để hóa rồng. Còn xa xa thì chúng ta có thể nhìn thấy tháp tài chính Thượng Hải. Đó chính là tòa nhà cao thứ hai trên thế giới, Tower Tòa Tháp ở Dubai. Đây là gì đây? Ôi, một cái chính tệ rất là dễ thương, để đợi đầu giống như con lân vậy đó. Chúng ta hãy cùng nhau đi tham quan phố cổ của Thượng Hải. Mỗi thành phố của Trung Quốc thì sẽ có một vị thần bảo hộ, và với Thượng Hải thì đó chính là thần Hoàng, là vị thần bảo hộ cho Thượng Hải này. Ngôi đền này đã rất là lâu đời rồi, được thành lập vào thời của Trung Nguyên Chương, vào thời nhà Minh. Trải qua hai đời Minh Thanh và tới ngày nay vẫn còn tồn tại. Miếu rất là lớn nằm giữa phố cổ của Thượng Hải. Rồi, đi vô trong. Trời ơi, đốt nhang thơm quá. Cầu xin bình an, phúc lộc cho năm mới. Đây là miếu thần đạo. Cả một cái con đường dài như thế này mà treo lồng đèn long lanh luôn. Trời ơi, này phố đi bộ mà làm như đường có ổn như trời. Một cái Thượng Hải thật là xịn sò ha. Một cái thành phố hiện đại như vậy mà vẫn được bảo tồn lưu trữ được những gì gọi là truyền thống. Nhưng mà khu phố cổ ở đây rất là nhỏ nha. Đi nửa tiếng là hết rồi. Hồi đó giờ chưa đi đâu mà thấy nhiều người Tây như là ở Thượng Hải, Trung Quốc á. Đi mấy cái thành phố khác chứ Trung Quốc đâu có thấy người nước ngoài đâu. Còn ở đây còn thấy Tây đi trên đường nè. Tới đây là chủ yếu để mua sắm, để ăn uống thôi. Mà đi khắp cái Trung Quốc đồ ăn đâu cũng y chang nhau rồi trời. Chè, xôi, nếp, chân gà hấp, há cảo, sữa cảo. Quá nhiều rồi, đủ màu sắc hết trơn á. Này xôi hả? Ôi, cơm mắm tre nè. Cơm mắm tre đã ha. Đây có cô Long không? Ôi, cục xíu mại quá bự rồi. Đó. Ăn sao hết ta? Bình thường chúng ta nghe về tiểu long bao, con này là đại long bao, đặc sản của Thượng Hải. Xếp hàng nè, mấy chục lượt mới tới. Làm bán không kịp luôn nè. Tiểu long bao này bên trong mỡ nhiều nha, và cắm ống hút vô để hút cái lượng mỡ ở trong á. Rồi cái nhân dày dữ vậy hả? Cái bánh tổ bố luôn trời. Làm không kịp luôn. Tiểu long bao mà bự như cái bánh bao vậy. Cắm ống hút vô hút hả? Rồi cắm cái ống hút vô hút thôi. Đây nè, bên này cắm ống hút vô hút kìa. Đâu? Đây nè, nguyên con đường này ai cũng hút nè. Ủa vậy cuối cùng này là món ăn hay là món uống? Hút xong rồi ăn nha. Hút hết nước trên sập lé xuống cái đầu ăn. Ăn là con cành hông luôn. Một cái này là 25 tệ nè. 25 tệ là gần 100.000 tiền Việt luôn á. Mà tao mua xếp hàng đông lắm. Quá béo rồi nè. Đũa đâu ta?
Ủa sao kỳ á? Nó chết mẹ. Vô. Trời ơi. Chết là dính đầy găng tay rồi hả? Ôi béo cua quá nè. Đâu? Ngon lắm á. Béo ngọt à. Cầm. Ủa đây là phố cổ. Ủa phố cổ đẹp quá à. Cái này buổi tối bật đèn lên đẹp long lanh luôn, rực rỡ luôn. Có hình rồng nữa kìa, hình rồng quá dài với nó rồi. Để vô đây để quay lên cho đẹp coi. Hôm nay rất là đông đúc. Thấy không? Rồi Thượng Hải nói Việt, bây giờ chúng ta hãy tới một thành phố xóm riêng kế bên, yên tĩnh hơn, đó chính là Hàng Châu. Thiệt luôn là chưa có chỗ nào mình thấy một cái thành phố lớn như vậy mà có một cái không gian hồ và thiên nhiên xanh tươi như là ở đây. Hàng Châu chính là kinh đô phồn hoa, giàu có dưới thời Nam Tống, trước khi nhà Nguyên dời đô đến Đại Đô, tức là Bắc Kinh ngày nay. Đa phần kiến trúc cổ ở Hàng Châu đã bị phá hủy trong cuộc khởi nghĩa Thái Bình Thiên Quốc. Nhưng mà du khách khi tới đây thì ai cũng phải say lòng trước sắc cảnh Hồ Tây. Ôi, ở đây ông bác này đang viết thư pháp, không phải là bằng mực nữa, bằng nước. Mà viết theo vòng tròn nữa nha, hai người nè, sau đó sẽ hợp lông với nhau. Lông hả? Mà không biết chữ gì nữa, mỗi chữ nghĩa hết ta, hợp lại mới thành câu cú gì không? Kìa là bảo vệ lại kìa. Đó. Bảo vệ hỏi mấy ông đang viết gì vậy? Ôi đá lên nữa kìa. Đẹp ha. Đá mực lên nữa. Viên này khỏi tốn mực. Xong nó tự tan luôn. Bay hơi. Dạ bay hết trơn. Mà này trời lạnh cái đóng băng lần đẹp nữa ha. Ở đây lâu bay hơi này, ở Việt Nam bay hơi liền. Đâu bay hơi đâu, đâu nóng đâu. Thôi ở Hồ Tây có một thú vui mới nữa, đó là lấy bắp cho mấy con sóc ăn. Rồi mấy chú sóc đầy dạng nó ghê luôn. Coi sóc thôi mà người ta bu đông bu đỏ để mà coi nè. Rồi sóc dạng ghê chưa? Mua cho bắp ngồi ngậm luôn. Trên kia rồi còn đóng luôn, trên cây nhiều lắm. Rồi cho sóc ăn với con nào cũng mập thay chứ. Quá dạng rồi. Nu hiền muội. Quá mập rồi. Cho ăn bắp không mà, không ăn hạt ha. Đây là một cái hồ sen. Hồ sen này thì tháng 7, tháng 8 sen mọc rất là xanh tươi. Ở đây chúng ta thấy những cái chú vịt trời gọi là uyên ương. Lần đầu tiên thấy những cái đôi chim uyên ương bồng bềnh trên sóng nước Hàng Châu luôn nè. Chim uyên ương đực thì màu rất là sặc sỡ, trong khi con cái thì màu nhạt hơn. Đôi uyên ương lúc nào cũng đi chung với nhau. Còn bên này thì chúng ta thấy một cái vọng cảnh rất là đặc trưng của Hàng Châu đây. Vọng cảnh này thì trên hình chụp quảng cáo của Hàng Châu là chúng ta thấy. Ngoài kia bây giờ xuất hiện thêm những chiếc thuyền chèo tay. Ngày xưa thì chỉ có xuồng máy thôi, bây giờ có thêm xuồng tay. Còn trên này thì nhiều người biểu diễn ca hát, mấy bộ lão tập trung ở trên đây. Đây. Hát hò rồi trên này. Có múa quạt nè, múa ô, múa dù nè. Đó. Đây có gì đâu, ca cổ nữa nè. Ca cổ mà nhiều người ngồi coi ghê luôn nè.
biểu diễn với kìa. Quá trời vui. Có thấy camera là nhảy dữ dằn luôn. Đủ chiêu trò hết. Rồi livestream này quá nhiều người coi luôn. Nhảy đi quay giờ. Thôi nhảy đâu. Giờ chúng ta sẽ đi du thuyền nha, 50 tệ một người. Đây nhìn chiếc tàu rất là giống những cái tàu đi du hành, đi tuần du của những hoàng đế ngày xưa. Ôi chiếc tàu bằng gỗ luôn á trời. Tàu đi du hành của Càng Long ngày xưa với Khang Hy nè, đi xuống Giang Nam nè. 1.5到买全票10块。1.5到上就买半份就好了，可以的。几位你这边3位。 ？3位是吗？Ồ, lên tàu đấy. Ôi mà cái tháp này rất là nổi tiếng nè, xuất hiện trên tờ Nhân dân tệ nữa nè. Rồi sau lưng mình đó là tháp Lôi Phong. Tháp Lôi Phong là nơi mà về cuộc chiến giữa Pháp Hải với chị em Bạch Xà nhốt Bạch Xà vô tháp Lôi Phong. Còn bên này đó là Tam Đàn Ấn Nguyệt, hình ảnh xuất hiện trên tờ 1 tệ của Trung Quốc. Tây Hồ mùa nào cũng đẹp, đẹp nhất là mùa xuân và mùa thu. Buổi tối ở Hàng Châu thì mọi người có thể tới đây bên cạnh của dòng sông Tiền Đường. Nghe sông Tiền Đường là mọi người nghe có thấy quen không? Sông Tiền Đường xuất hiện trong tác phẩm Truyện Kiều của Nguyễn Du. Đó là nơi mà Thúy Kiều đã gieo mình xuống sông để mà tự dẫn, đó chính là sông Tiền Đường này đây. Nhưng mà sông Tiền Đường bây giờ không còn như xưa nữa. Đó là sau lưng mình là một cái chuỗi âm nhạc và ánh sáng rất là đặc trưng. Ở Trung Quốc thì có 2 nơi biểu diễn âm thanh ánh sáng đặc biệt nhất. Thứ nhất đó là ở Thâm Quyến và thứ hai đó chính là ở Hàng Châu này đây. Đúng 7:30 tối vào thứ Bảy và Chủ nhật hàng tuần thì sẽ có buổi diễn ánh sáng và âm thanh cho mọi người thưởng thức hoàn toàn miễn phí. Nếu mà có đi đến Hàng Châu mà đúng dịp cuối tuần thì mọi người hãy tới đây để mà thưởng thức âm thanh và ánh sáng nha. Đây tất cả những cái tòa nhà trong thành phố đều rực sáng lên và đồng loạt trình diễn ánh sáng âm thanh. Ở Hàng Châu thì không phải chỉ có đèn mới biết biểu diễn mà trên sông Tiền Đường cũng biết dậy sóng. Do mỗi dịp tới Trung Thu khi mà trăng tròn thì sẽ có một cái hiện tượng cực kỳ đặc biệt hiếm thấy xuất hiện, đó chính là sóng triều. Nhìn thì cứ như là những cơn sóng thần khổng lồ vậy đó. Hiện tượng triều dân ở cửa sông Tiền Đường đã tạo nên những đợt sóng trên sông khủng nhất trên thế giới. Sóng ở đây thì có thể đạt tới 9 m và tốc độ di chuyển là tới 40 km/h. Tiếng ồn của sóng ở trên sông giống như là tiếng sấm sét hay là âm thanh của hàng ngàn con ngựa đang chạy tới. Triều cường ở những nước khác thì có nơi gây ngập lụt, ngán ngẩm cho người dân, nhưng mà ở Trung Quốc, triều cường là được hàng ngàn người săn đón đi coi. Nếu có dịp tới Chiết Giang vào mùa thu thì nhất định mọi người phải dành thời gian để đi coi sóng triều nha. Ai cầm quạt quen quen ta? Dạ Cát Lượng. Ôi dưới này quá trời con hải âu luôn nè. Ủa cái hồ mà rộng không thấy bến bờ luôn. Đây là Thái Hồ nha, Thái Hồ này còn rộng hơn là hồ của Tây Hồ của Hàng Châu nữa.
Quá trời chim hải âu rồi. Wow. Trời, nó bay lại dữ rồi. Một đống luôn. Ôi ơi. Chỗ này là phim trường quay phim nè. Mấy chàng chiến xích bích ở đây nè. Nhiều vậy. Bay vậy náo động hết trơn. Đây là bối cảnh trong phim Mộng Hoa Lục của Lưu Diệc Phi, Ba cô nương nè. Nè, đây là bối cảnh quán trà của Lưu Diệc Phi trong Mộng Hoa Lục nè. Nhìn trong phim thấy nguyên cái hồ, tưởng nó là cảnh ghép. Về đó là hồ thiệt, Thái Hồ. Lúc hay xuống đây nấu nướng rửa rồi dưới này nè, phải không? Nấu làm hay ha. Rồi bơi xuồng nữa dưới đây nữa nè. Nè, cái trò quá xinh xắn, có cây nữa nè. Quay lên đẹp thấy ghê trời. Hàng chi đây thấy cỏ lau rồi có hồ nữa nè. Mà trong phim ở đây nó ghép thêm mấy cái tàu cổ chạy rồi nữa. Một cái khu phố giống như bên Nhật vậy trời. Thứ điều cũng đẹp hơn bên Nhật nữa, quá gọn gàng rồi. Đây là một cái khu phố cổ mới ở Vô Tích nè. Đây nó có biểu diễn kìa. Đây có cái tháp nè. Trời mệt quá. Cái tháp quá đẹp rồi. Đứng chơi xa chứ trời. Nim Hoa Loan là một cái khu nghỉ dưỡng tâm linh đầu tiên của Trung Quốc với chủ đề là thiền, một không gian cực kỳ thanh tịnh ở đây. Chỗ này thì cách thành phố Vô Tích là 30 cây số. Nơi này từng đạt giải thưởng là dự án du lịch tốt nhất của đại lục. Sẽ là một cái gì đó thiếu nếu như tới Vô Tích mà không ghé làng thiền này. Tiểu thư nói nha. Xảo su. Trời ơi. Đẹp quá vậy. Hoa sen nở rồi. Trời, mặc đồ tu đẹp quá. Cái bát khách thực đúng không? Cái bát đi khách thực đó. Quá trời đẹp rồi. Đồ đẹp quá à. Sư một tầng luôn.
Vừa rồi là một số điểm tham quan gợi ý cho hành trình của mọi người tới Thượng Hải, Hàng Châu hay là Vô Tích. Nếu sắp tới có chuyến đi tới những thành phố này thì có thể tham khảo để cho vào hành trình của mình nha. Nếu anh chị và các bạn có muốn đi du lịch Trung Quốc có thể liên hệ trực tiếp với Fohoca để mà tham khảo các tuyến tour hoặc là truy cập trang web khapthaidang.vn. Cảm ơn đã theo dõi vlog và hẹn tiếp phần sau cùng Fohoca đi tiếp Trung Hoa nhé.